Chào bạn, lại là mình đây. Rồi, mình hỏi bạn một câu nha. Bạn có hay dùng mấy cái app gợi ý bài hát hay cái điện thoại tự nhận ra mặt mình để mở khóa không? Mấy thứ đó người ta gọi chung là AI. Nghe thì ghê gớm vậy thôi, chứ bạn có bao giờ ngồi tự hỏi rốt cuộc cái máy đó nó học kiểu gì chưa? Ý mình là làm gì có ai ngồi gõ tay từng dòng lệnh, thấy cái này thì làm cái kia cho hàng triệu trường hợp được. Vậy mà nó vẫn tự khá lên mỗi ngày. Nghe hơi vô lý đúng không? Thôi, để mình kể cho nghe cái này. Bạn thử tưởng tượng mình đang đứng trên một sườn đồi, xung quanh sương mù dày đặc, tối thui, nhìn xa quá 2 bước chân là không thấy gì nữa. Mà việc của mình là phải tìm cho ra đường xuống chỗ thấp nhất của thung lũng. Bạn sẽ làm sao? Chắc chỉ còn một cách thôi. Lấy chân dò xung quanh, chỗ nào dấp xuống nhiều nhất thì bước về phía đó. Bước một bước, đứng lại, dò tiếp, rồi lại bước. Cứ vậy mà lần mò đi xuống. Mà bạn biết gì không? Cái kiểu dò dẫm nghe có vẻ khờ khạo đó lại đúng là cái cốt lõi của gần như mọi hệ thống AI bạn thấy bây giờ. Nó có hẳn một cái tên đàng hoàng, đó là Gradient Descent. Hôm nay, mình với bạn sẽ đi từ đầu, từ con số 0 để hiểu tại sao một ý tưởng toán học có từ tận năm 1847 lại đang là thứ dẫn đường cho cả ngành trí tuệ nhân tạo. Bắt đầu nha! Rồi, quay lại câu hỏi hồi nãy nha. Cái máy nó học kiểu gì? Mình nói thẳng luôn. Cái mà người ta gọi là mô hình AI, bên trong nó không có gì huyền bí hết. Lột lớp vỏ ra, nó chỉ là một mớ con số cực kỳ nhiều. Mỗi con số đó có tên gọi đàng hoàng, đó là tham số hay trọng số. Bạn cứ hình dung mỗi con số như một cái núm vặn nhỏ trên bàn điều khiển. Ví dụ, máy đang nhìn một bức ảnh chữ số viết tay nguệch ngoạc. Vặn cái núm này lên một chút, nó nghiêng về đoán đây là số 3. Vặn xuống một chút, nó lại nghiêng qua, số 8. Mỗi cái núm nhích một tí, vộp hết lại mới ra được câu trả lời cuối cùng. Tới đây chắc bạn nghĩ cỡ vài chục, vài trăm cái núm là cùng đúng không? Không có đâu. Cái mô hình GPT hồi năm 2020 nó đã có 175 tỷ cái núm như vậy rồi. Mấy mô hình lớn bây giờ thì đếm bằng đơn vị nghìn tỷ, nhiều tới mức bạn có ngồi vặn tay cả đời cũng không xong nổi một góc. Vậy nói cho gọn, học thực ra chỉ là đi chỉnh đám núm đó, sao cho máy đoán càng lúc càng trúng. Nhưng mà khoan đã, vấn đề lòi ra ngay đây này. Hàng nghìn tỷ cái núm, làm sao máy biết được cái nào nên vặn lên, cái nào nên vặn xuống, mà vặn nhiêu là đủ? Muốn trả lời chuyện đó, đầu tiên máy phải tự chấm điểm được chính nó cái đã. Lần đoán vừa rồi nó sai nhiều hay sai ít. Và đó đúng là chỗ tự mình bước vào tiếp theo. Rồi, để máy biết nó sai chỗ nào, trước hết mình phải đưa cho nó một cái thước đo cái đã. Chuyện này dễ hiểu lắm. Mình lấy ví dụ gần gũi cho dễ hình dung nha. Giả sử mình muốn đoán điểm thi của một bạn dựa trên số giờ bạn đó ngồi ôn bài. Mình gom được một mớ dữ liệu thật, chấm thành mấy cái điểm rải rác trên biểu đồ. Ai học nhiều thì điểm cao, học ít thì điểm thấp, đại khái vậy. Giờ mình thử kẻ một đường thẳng xuyên qua đám điểm đó để đoán. Nhưng đường mình kẻ làm gì có chuyện trúng phóc từng điểm. Điểm thì nằm trên đường, điểm thì nằm dưới. Cái khoảng cách từ mỗi điểm thật tới đường mình đoán, đó chính là sai số. Mình gom hết mấy cái sai số đó lại. Có một mẹo nhỏ này. Người ta đem bình phương từng sai số lên rồi mới cộng. Làm vậy để mấy cái sai số âm với dương khỏi triệt tiêu lẫn nhau. Mà sai càng nặng thì bị phạt càng đau. Cộng xong, chia trung bình, ra đúng một con số duy nhất. Con số đó có tên là hàm mất mát. Đoán càng chật thì nó càng to, đoán càng sát thì nó càng nhỏ. Nhỏ nhất là bằng 0. Tới đây mới tới đoạn hay này. Mình thử nghiêng cái đường thẳng đó qua lại. Mỗi lần nghiêng thì con số mất mát lại nhảy một kiểu. Đem vẽ tất cả mấy con số đó ra thì nó hiện thành một cái đường cong trũng xuống ở giữa. Mà khoan, cái thung lũng này bạn thấy quen không? Đúng rồi đó, chính là cái thung lũng sương mù hồi đầu video. Hóa ra việc của máy gói lại chỉ còn đúng một câu: tìm cho ra cái đáy thấp nhất của thung lũng này. Còn tìm bằng cách nào thì mình để qua phần sau nha. Rồi, tới câu hỏi để dành hồi nãy. Làm sao tìm cho ra cái đáy của thung lũng đây? Để cho dễ, mình tạm quên cái thung lũng nhiều chiều rối rắm kia đi. Cắt lấy đúng một lát thật mỏng thôi. Một cái núm, một đường cong hình chữ U. Cái đáy của chữ U đó là chỗ mất mát nhỏ nhất. Đúng là thứ mình đang đi tìm. Bây giờ thả cái máy vào một điểm bất kỳ nào đó trên đường cong. Đại khái giống thả bạn xuống một sườn dốc lạ hoắc. Nhớ hồi đầu video không?
xung quanh toàn sương mù. Bạn có thấy cái đáy nằm chỗ nào đâu? Vậy làm sao mà xuống nhỉ? Cách của Gradient Descent đơn giản tới mức bất ngờ luôn. Nó chẳng cố nhìn cho hết cả thung lũng làm gì. Nó chỉ cúi xuống, dò ngay chỗ dưới chân mình thôi, coi bên nào đang dốc xuống, rồi nhích đúng một bước nhỏ về phía đó. Xong, dừng lại, lại dòm xuống chân lần nữa, lại nhích thêm bước nữa. Cứ lặp đi lặp lại y vậy. Mỗi bước một cái, nó tụt xuống thấp hơn một chút. Mà để ý chỗ này này, càng tới gần đáy thì mặt đất càng thoai thoải, gần như bằng phẳng luôn. Đất mà càng phẳng thì bước chân nó tự động càng ngắn lại, ngắn dần, tới lúc gần như đứng im một chỗ. Ngay đó đó, chính là cái đáy. Mất mát đã tụt xuống bước thấp nhất. Nghe thì trơn tru ha, nhưng mà nguyên cái trò này nó treo lủng lẳng trên đúng một câu hỏi mà mình cố tình lờ đi nãy giờ. Đứng giữa sương mù mù mịt như vậy, làm sao nó biết được bên nào mới là hướng dốc xuống? Câu trả lời nằm gọn ở phần tiếp theo. Rồi, câu hỏi treo từ nãy đây. Đứng một chỗ giữa sương mù, làm sao biết bên nào là dốc xuống? May quá, toán học có sẵn một món cho đúng việc này. Tên nó là đạo hàm. Nghe khó phết, chứ ý tưởng nhẹ hều à? Bạn tưởng tượng ngay tại chỗ chân mình đang đứng trên đường cong, mình áp một thanh thẳng, tì sát vào mặt cong, kiểu một cái thước đặt lên dốc. Cái thước đó nghiêng kiểu nào thì đoạn dốc ngay chỗ đó đang theo kiểu đó. Người ta gọi cái độ nghiêng này là độ dốc, ký hiệu là f phẩy của x. Giờ cho cái điểm trượt qua trượt lại, nhìn cái thước nó nghiêng theo này. Khi mình đứng bên phải cái đáy, cái thước chổng lên về phía bên phải. Độ dốc lúc này là số dương. Dương nghĩa là đi qua phải thì lên cao. Vậy muốn xuống, mình phải đi ngược lại, đi qua trái. Còn khi đứng bên trái cái đáy, cái thước chúi xuống về phía bên phải, độ dốc thành số âm. Lần này muốn xuống thì lại đi ngược dấu âm, tức là đi qua phải. Bạn thấy quy luật chưa? Lúc nào cũng đi ngược lại dấu của độ dốc. Cái độ dốc đó y như một cái la bàn ấy. Nó chỉ tay về hướng đi lên, còn mình thì cứ đi ngược hướng nó, chỉ là chắc chắn đi xuống. Mà chưa hết đâu nha. Cái thước nghiêng càng gắt, dốc càng đứng thì con số độ dốc càng lớn, mình bước càng dài. Còn càng tới gần đáy, mặt cong thoai thoải lại, cái thước nằm gần ngang, độ dốc tiến dần về số 0. Tới lúc nó đúng bằng 0, cái thước nằm ngang luôn, hết dốc để mà đi, là tới đáy rồi đó. Vậy giờ mình có đủ hai thứ luôn rồi. Đó là la bàn chỉ hướng với độ gắt của dốc cho biết bước dài hay ngắn. Ghép hai cái này lại là ra được cái công thức cốt lõi của cả Gradient Descent. Qua phần sau, mình ráp nó lại thôi. Rồi, giờ mình ráp lại nha. Toàn bộ những gì nãy giờ nói dồn hết vào đúng một dòng thôi. Đây là cái dòng quan trọng nhất của cả video luôn đó. Mà mình hứa, đọc xong bạn sẽ thấy nó dễ ợt à. Bắt đầu từ chỗ đơn giản nhất là mình đang đứng ở đâu. Gọi cái vị trí hiện tại đó là theta. Theta chính là cái núm mình đang chỉnh, là chỗ mình đang đứng trên đường cong. Câu hỏi là bước kế tiếp đi đâu? Thì nãy mình gom được hai món rồi đó. Món 1, cái độ dốc, ký hiệu bằng cái tam giác ngược này, đọc là Nablagi. Trong trường hợp chỉ có một núm thì nó đúng là cái F phẩy hồi nãy, tức là độ dốc ngay dưới chân. Món 2, cái dấu trừ ở phía trước. Nhớ không, độ dốc nó chỉ lên trên, mà mình thì muốn đi xuống nên đặt dấu trừ để đi ngược lại. Còn cái chữ alpha nhỏ nhỏ này, nó tên là tốc độ học, hiểu nôm na là sải chân, mỗi lần nhích thì mình bước dài cỡ nào. À, có sách viết alpha, có sách viết eta, chữ khác nhau thôi chứ cùng một thứ. Gom hết lại này, vị trí mới bằng vị trí cũ, trừ đi tốc độ học nhân với độ dốc, đọc trơn tru vậy đó. Theta mới bằng theta cũ trừ alpha nhân Nablagi. Mà hay nhất là chỗ này, cái dòng này đâu phải làm một lần rồi thôi. Máy nó cứ lặp đi lặp lại đúng một dòng này, hết lần này tới lần khác. Vị trí cũ cho ra vị trí mới, rồi vị trí mới lại thành vị trí cũ cho vòng sau. Lặp hoài là tự khắc nó trôi dần xuống tới đáy. Tới đây thì gần như mọi ký hiệu trong dòng này đều rõ nghĩa hết rồi. Chỉ còn đúng một anh chàng nhìn hiền lành mà mình chưa soi kỹ, thẻ alpha đó. Trông vô hại vậy thôi, chứ nó là điều quyết định cả cái thuật toán này chạy ngon hay là hỏng bét. Phần sau mình nói kỹ về cái alpha này. Rồi, tới lượt cái alpha, cái tốc độ học mà nãy mình nói. Để thấy nó ghê cỡ nào, mình làm thử một thí nghiệm cho các bạn coi. Mình đặt 3 đường cong y chang nhau, nằm cạnh nhau, thả 3 quả bóng từ đúng cùng một chỗ, cùng một lúc. Khác nhau mỗi một thứ thôi, sải chân. Bóng trái bước rất ngắn, bóng giữa bước vừa, bóng phải bước rất dài. Cùng coi 3 số phận này.
Bóng bên trái, Alpha quá nhỏ, nó nhích từng chút một, mỗi bước bé tí xíu. Cẩn thận thì có cẩn thận thật, mà chậm kinh khủng. Hết cả đoạn này nó vẫn chưa bò xuống tới đâu. Hướng thì đúng đó, nhưng cứ cái đà này chắc ngồi đợi mỏi mắt. Bóng bên phải thì ngược lại, Alpha quá lớn, bước đầu hăng quá, phóng một phát vọt thẳng qua luôn cái đáy, lố qua tận bên kia, còn lên cao hơn lúc đầu. Bước sau phóng ngược lại, lại lố tiếp, lần này còn cao hơn nữa. Cứ vậy nảy qua nảy lại, càng lúc càng văng ra xa. Đáng lẽ đi xuống thì nó lại leo ngược lên trời. Cái này có tên là phân kỳ, coi như hỏng. Còn bóng ở giữa, Alpha vừa đủ, không quá rụt rè, cũng không hiếu động. Mỗi bước tiến một quãng gọn gàng, và nhịp là nó nằm êm du ngay cái đáy. Đẹp. Vậy đó, Alpha nhỏ thì rùa bò, Alpha lớn thì văng tung tóe, chỉ có khúc giữa mới ngon. Mà khổ cái, chẳng có con số nào đúng cho mọi bài toán hết. Thực tế người ta hay bắt đầu loanh quanh khoảng 0,01 rồi dò tới dò lui cho ra con số phù hợp. Tới đây là mình hiểu chọn cái thuật toán cho trường hợp một cái núm rồi đó. Nhưng nhớ không, một mô hình AI thật đâu có một núm, nó cả triệu cái cơ. Một đường cong thì sao mà đủ. Vậy lên nhiều chiều thì câu chuyện đổi ra sao? Phần sau mình tính tiếp thôi. Rồi, nãy giờ mình mới chơi với đúng một cái núm thôi, nên thung lũng gọn trong một đường cong. Giờ thử thêm vô cái núm thứ hai coi sao. Có hai núm rồi thì mất mát đâu còn phụ thuộc mỗi một con số nữa. Nó phụ thuộc cùng lúc cả hai. Vậy là cái đường cong một chiều hồi nãy chứa không nổi. Nó phải phình ra thành một cái mặt cong, lõm xuống như lòng một cái bát. Núm 1 chạy theo bề ngang, núm 2 chạy theo bề sâu. Còn độ cao tại mỗi điểm chính là mức mất mát. Giờ mình làm một chuyện như thế này. Mình bay vọt lên cao, nhìn thẳng từ trên miệng bát xuống. Cái bát 3 chiều lúc này dẹp lại thành một tấm bản đồ phẳng với mấy cái vòng lồng vào nhau. Quen không? Đúng kiểu bản đồ địa hình mình hay thấy đó. Mỗi cái vòng là một mức cao bằng nhau. Vòng càng vô trong thì càng thấp. Ngay giữa tâm là chỗ thấp nhất, là cái đáy. Mà chỗ này mới hay này. Đây đúng là cái thung lũng sương mù hồi đầu video. Chỉ là lần này mình nhìn từ trên xuống thôi. Giờ thả quả bóng vô, nó hết bị kẹt đi tới đi lui trên một đường rồi. Giờ được đi tự do trên cả tấm bản đồ. Mà công thức thì vẫn y nguyên. Cứ tìm hướng dấp xuống rồi bước. Bóng cứ thế lượn dần, vẽ ra một đường cong xoáy dần về tâm. Nhưng khoan đã, đứng trên một cái mặt phẳng như vậy, hướng dốc xuống đâu còn chỉ có trái với phải. Nó có thể là bất cứ hướng nào, trước, sau, chéo, đủ kiểu. Vậy thì cái độ dốc một con số hồi nãy diễn tả không nổi nữa rồi. Nó phải biến thành một thứ vừa biết chỉ hướng, vừa biết dốc gắt tới đâu. Thứ đó là gì? Phần sau mình bàn tiếp. Rồi, cái thứ vừa biết chỉ hướng, vừa biết dốc gắt cỡ nào đó, nó có tên là gradient. Mình ráp nó ra cho coi, dễ lắm. Đứng ngay chỗ chân mình trên bản đồ, mình hỏi đúng 2 câu. Câu 1, nhích cái núm số 1 một tí, mất mát đổi nhanh cỡ nào? Ra một con số. Câu 2, nhích cái núm số 2 một tí, mất mát đổi nhanh cỡ nào? Ra con số thứ hai. Mỗi con số là độ dốc theo đúng một hướng núm. Giờ lấy hai con số đó xếp chung lại thành một mũi tên. Mũi tên đó chính là gradient. Cái ký hiệu tam giác ngược hồi nãy đọc là nabla, ý nó đúng là vậy đó. Gom hết độ dốc của từng cái núm lại thành một mũi tên duy nhất. Mũi tên này có hai tính nét khá hay. Một, nó luôn chỉ đúng cái hướng đi lên dốc nhất. Hai, các bạn để ý này, nó luôn vuông góc với mấy cái vòng đồng mức. Chỗ nào mấy cái vòng nằm xít vô nhau, tức là dốc đứng, thì mũi tên dài ra. Chỗ nào vòng thưa, dốc thoải thì mũi tên ngắn lại. Còn ngay giữa tâm, hết dốc, mũi tên teo về không. Phủ mấy cái mũi tên này lên khắp bản đồ, mình được nguyên một rừng mũi tên. Cái nào cũng chĩa ra ngoài, chĩa lên cao. Mà mình thì muốn đi xuống, chứ đâu muốn đi lên. Vậy cứ đi ngược lại mũi tên, đúng cái dấu trừ trong công thức hồi nãy đó. Bóng cứ men theo hướng ngược gradient mà trôi vô tâm. Vậy là cái nabla trong công thức chẳng có gì đáng sợ hết. Nó chỉ là mũi tên gom từ độ dốc của mọi cái núm thôi. Nhưng nói thật nha, hai núm thì mũi tên còn nằm gọn trên bản đồ phẳng cho mình nhìn. Chứ một mô hình thiệt có cả triệu cái núm. Mũi tên đó sống trong một không gian cả triệu hướng, vẽ ra sao mà nổi. Vậy cái ý tưởng này còn sai được không nhỉ? Đây, câu hỏi lúc nãy, triệu cái núm thì còn xài được cái ý tưởng này không? Trả lời luôn, được, mà còn y nguyên nữa. Nói thật với bạn, nãy giờ mình vẽ đường cong một chiều, rồi bản đồ hai chiều là để con mắt mình còn thấy được thôi, chứ tới đây là đụng trần rồi.
4 chiều thôi là mình đã hết tưởng tượng nổi, nói gì tới cả triệu. Mà một mô hình thật nhá, kiểu mấy con GPT ấy, nó có cỡ hàng trăm tỷ cái núm. Cái thung lũng của nó nằm trong một không gian có chừng đó hướng, không màn hình nào vẽ ra nổi, không cái đầu nào hình dung ra được cả. Nhưng đây mới là cái chỗ đẹp của nó này. Cái công thức nó chẳng thèm quan tâm chuyện đó. Một núm hay 1 tỷ núm vẫn đúng một dòng thôi. Vị trí mới bằng vị trí cũ trừ tốc độ học nhân gradient. Cái gradient hồi 1 chiều là một con số, lên 2 chiều thành một mũi tên, giờ thành một mũi tên có cả tỷ thành phần. Mỗi thành phần là độ dốc của đúng một cái núm. Mỗi bước nó đẩy cả tỷ cái núm cùng lúc cùng đi xuống. Nghĩ lại thấy hơi căng nhỉ. Cái cỗ máy chạy cả nền AI bây giờ gói gọn trong đúng một dòng vừa đủ một lần đọc. Mà khoan đã, đời đâu có dễ vậy. Để tính được cái gradient đó, máy phải đối chiếu coi nó đang đoán sai cỡ nào. Mà muốn đối chiếu thì phải dựa trên dữ liệu. Mấy mô hình học trên cả núi dữ liệu. Mỗi bước mà bắt nó dò lại hết cả núi đó thì chạy tới một quýt mới xong. Vậy ngoài thực tế người ta làm sao cho kịp đây? Rồi, quay lại cái câu hỏi lúc nãy. Dữ liệu thì cả núi, mà mỗi bước bắt dò cho hết thì chậm lắm. Cách giải quyết đơn giản bất ngờ luôn. Ai bảo phải dò cho hết làm gì? Người ta có 3 kiểu làm. Mình ví như 3 người cùng leo xuống một ngọn núi sương mù cho dễ hình dung nha. Người thứ nhất, kỹ tính. Trước mỗi bước, ông khảo sát nguyên cả ngọn núi, tức là ngó qua hết toàn bộ dữ liệu rồi mới đặt chân. Kiểu này gọi là batch, hướng đi cực chuẩn, đường xuống mượt một lèo. Có điều bắt ngó hết mọi thứ trước từng bước thì oải lắm, dữ liệu càng to càng ì ạch. Người thứ hai thì ngược hẳn. Mỗi bước, ông chỉ liếc đúng một điểm đạm, một mẫu dữ liệu duy nhất rồi bước cái một ngay. Kiểu này tên là SGD, bước liên tục, nhanh khỏi nói. Nhưng nhìn có mỗi một điểm thì hướng hay bị lệch, nên đường đi của ổng cứ loạng choạng, lắc qua lắc lại mà tiến xuống. Người thứ ba khôn nhất, đi đường giữa. Mỗi bước ổng ngó một nhúm nhỏ thôi, một lô chừng 32 tới 256 điểm, gọi là mini batch. Hướng thì khá chuẩn, mà bước vẫn nhanh, đường đi có rung nhẹ chút xíu nhưng vẫn xuống tới đáy gọn gàng. Và đây đúng là kiểu mà gần như ai cũng xài trong thực tế. À, mà cái lắc lư của ông SGD không hẳn là dở đâu nha. Nhiều khi chính cái rung ngẫu nhiên đó lại hẩy ổng văng ra khỏi một cái hố cạn mà lẽ ra ổng đã kẹt cứng trong đó. Mà nhắc tới chuyện mắc kẹt, mình mới nhớ, nãy giờ cái thung lũng của mình đẹp quá, một cái bát trơn tru, đúng một cái đáy. Chứ địa hình thật đâu có hiền vậy. Nó đầy hố giả, đầy khúc phẳng lì, đầy chỗ gài bẫy. Mình đi soi mấy cái bẫy đó ngay thôi. Rồi, có 3 loại bẫy các bạn sẽ rất hay gặp. Loại thứ nhất, hố cạn. Dân trong nghề gọi là cực tiểu cục bộ. Quả bóng lăn xuống, rớt vô một cái hố nhỏ. Mặt đất chỗ đó phẳng lại, độ dốc về không, bóng đứng im. Nó tưởng xong rồi, mừng rỡ ngay. Nhưng ngay bên kia cái gờ kế bên là một thung lũng sâu hơn nhiều mà nó không bao giờ thấy. Nó dừng ở mức tạm được, chứ chưa phải chỗ tốt nhất. Loại thứ hai cao tay hơn, điểm yên ngựa. Bạn hình dung cái yên ngựa ấy, nhìn từ trước ra sau thì nó cong lên, mà nhìn từ bên này qua bên kia lại cong xuống. Ngay giữa cái yên đó, độ dốc cũng bằng không, nên bóng lại đứng khựng, lại tưởng tới nơi. Thật ra vẫn còn đường xuống, chỉ là chỗ đứng quá phẳng nên nó không cảm nhận được. Đây mới là chỗ ghê này. Khi có cả triệu cái núm, mấy cái yên ngựa này nhiều vô số kể, nhiều hơn hẳn mấy cái hố thật. Nó mới là đứa quấy phá chính. Loại thứ ba, cao nguyên. Một vùng phẳng lì rộng mênh mông, độ dốc gần như bằng không trên cả vùng đó, nên bước chân teo lại còn có chút xíu. Bóng nhích đi như rùa, nhìn từ ngoài cứ tưởng nó đứng yên, tưởng học xong, mà thật ra đang lết trên cái vùng phẳng. Bạn để ý chưa? 3 cái bẫy này thật ra cùng một loại bệnh. Độ dốc xấp xỉ bằng không, mà nhờ cái quy tắc của mình không, bước đi bám theo độ dốc. Độ dốc gần không thì bước gần không, vậy là bóng đứng yên một chỗ. Vấn đề là cái gradient descent trơn này chẳng có chiêu nào để phá một vùng phẳng. Hết dốc là nó đứng theo. Vậy mình phải cho quả bóng thêm một thứ. Thử nghĩ tới một quả bóng thật lăn xuống dốc coi. Nó dồn được đà, và cái đà đó đẩy nó qua mấy cái gờ nhỏ. Cái đà đó có tên hẳn hoi đó nha các bạn. Và cái đà mà mình nói đó, tên nó là momentum hay quán tính. Ý tưởng đơn giản như này. Hồi nãy mỗi bước quả bóng quyết định lại từ đầu, chỉ dựa vào độ dốc ngay chỗ nó đứng. Bây giờ cho nó nhớ luôn cái hướng đang chạy và giữ lại một phần tốc độ cũ.
y như một quả bóng thật lăn xuống dốc. Lăn càng lâu, càng dồn đà, càng lao nhanh. Cái đà này thì có lợi hai thứ. Thứ nhất, nhớ mấy cái bẫy hồi nãy không? Bóng thường tới hố cạn là kẹt cứng, còn bóng có đà đang lao nhanh sẵn, đập hố cạn dư sức băng qua luôn, leo lên bờ bên kia tìm cái hố sâu hơn. Cao nguyên phẩm cũng vậy, cái trơn cũ đẩy nó đi tiếp, chứ không nằm ì một chỗ. Thứ hai, cái đà còn dẹp luôn cái tật rung lắc. Trong một khe núi hẹp, bóng thường cứ tưng qua tưng lại hai vách, đi xuống chậm gì. Còn bóng có đà thì hay này, mấy cú tưng qua tưng lại tự triệt tiêu nhau, còn cái hướng xuôi xuống đáy thì cứ cộng dồn. Vậy là nó hết rích rác, lao thẳng một mạch xuống đáy khe. Về công thức cũng nhẹ thôi, mình giữ một cái gọi là vận tốc. Mỗi bước, vận tốc mới bằng chừng 9/10 vận tốc cũ, cộng thêm cú đẩy của độ dốc mới, rồi rời quả bóng đi đúng cái vận tốc đó. Cái 9/10 đó nghĩa là mỗi bước nó còn giữ lại 90% cái đà của bước trước. Mà ý tưởng này cũ rồi nha, ông Polyak nghĩ ra từ tận năm 64, người ta gọi vui là phương pháp quả bóng nặng. Vậy là momentum cho cả quả bóng chung một cái đà, nhưng địa hình đâu có đều, hướng này dốc đứng, hướng kia thoai thoải. Lỡ như mỗi cái núm tự chọn được sải chân riêng, tự liệu cơm gắp mắm thì làm sao đây? Có hẳn một thứ làm được chuyện đó, mà còn là thứ được xài nhiều nhất trong Deep Learning luôn. Đó là Adam. Adam thực ra là ghép hai ý lạ. Ý thứ nhất bạn biết rồi, chính là cái momentum, cái đà hồi nãy. Adam vẫn giữ một dòng nhớ hướng đang đi, gọi là moment bậc 1. Đây là phần lo chuyện đi hướng nào. Ý thứ hai mới là chỗ hay này. Adam còn nhớ thêm một dòng nữa, đó là độ dốc theo từng cái núm lớn cỡ nào, có hay nhảy lung tung không. Cái này gọi là moment bậc 2. Rồi nó lấy bước đi chia cho cái độ lớn đó, nghĩa là hướng nào mà độ dốc cứ nhảy lung tung, dốc đứng thì Adam tự bước nhỏ lại cho khỏi văng đi. Còn hướng nào êm, thoai thoải thì nó bước dài ra cho nhanh. Mỗi cái núm một sải chân riêng, tự liệu theo địa hình của nó. Nhớ cái khe núi hẹp hồi nãy không? Momentum thường vẫn hơi lắc, còn Adam thì cái vách dốc đứng nó bước rén lại, cái đáy thoải nó phóng nhanh, thế là trượt một mạch xuống đáy khe nhanh gọn. Còn một chi tiết nhỏ ở đây, lúc mới chạy, hai cái dòng nhớ kia đều bắt đầu từ số 0 nên mấy bước đầu bị hụt. Adam thêm một phép chỉnh nhẹ để kéo mấy bước đầu cho đủ đô, gọi là hiệu chỉnh thiên lệch. Tóm lại, theo ý chính thì Adam có 4 dòng. Dòng 1 cập nhật cái đà, dòng 2 cập nhật độ lớn độ dốc, dòng 3 chỉnh lại cho hai cái khỏi hụt lúc đầu, dòng 4 bước đi bằng tốc độ học nhân cái đà chia cho căn của độ lớn. Mấy con số mặc định thì gần như ai cũng xài y chang. Adam ra đời năm 2014 do King Ma và Ba làm tác giả chính, và tới giờ vẫn là lựa chọn mặc định khi huấn luyện mạng neuron. Mà khoan, các bạn đừng tưởng câu chuyện dừng ở năm 2014 nha. Sau Adam còn mấy cái mới hơn, có cái mới toanh năm 2024 nữa. Tìm hiểu thôi. Trước khi tới phần mới nhất, phải ghé qua một bản vá nhỏ của Adam đã. Adam có một chỗ hơi lấn cấn trong cách nó ép mấy cái núm về gần số 0, gọi là weight decay. Hai ông Lostilov với Hutter tách riêng phần đó ra cho gọn, để ra bản tên Adam W. Nghe nhỏ vậy mà chính bản W này mới là thứ người ta thực sự xài để luyện mấy con Transformer. Nên lúc nghe ai nói Adam, đa phần ý họ là Adam W đấy. Còn đây mới là nhân vật chính của năm 2024, Muon. Này nhá, Adam chỉnh từng cái núm riêng lẻ, Muon thì chơi lớn hơn. Nó nhìn nguyên một bảng trọng số, một ma trận, rồi xử lý cả khối một lần. Nó lấy cái đà momentum như cũ, nhưng thêm một bước gọi là trực giao hóa. Nói nôm na, nó san đều lại các hướng, kéo mấy hướng quan trọng mà yếu ớt lên trong ngang hàng, thay vì để vài hướng to lấn át hết. Bước san đều đó tính bằng một thuật toán tên Newton's Truth. Kết quả là với Transformer, Muon luyện nhanh cỡ gấp đôi so với Adam W, lại nhẹ bộ nhớ hơn vì chỉ giữ một thùng đà thay vì 2. Có đội báo chi phí một lượt training rơi từ 500.000 đô xuống còn cỡ 260.000. Muon chỉ lo mấy ma trận trong lớp ẩn, còn mấy chỗ lẻ tẻ vẫn giao cho Adam W. Mới vậy mà Muon đã được đưa thẳng vào PyTorch, cái thư viện dân làm AI xài hàng ngày, và đã chạy trong vài mô hình cỡ ngàn tỷ tham số rồi. Thử xếp hết lại thành một cái cây nha. SGD, thêm Momentum, rồi Adagrad với RMS Prop, rồi Adam, rồi Adam W. Trên cùng là Muon. Nhìn đã thật sự. Mà có điều này cần phải nói.
Cả cái cây đó, từ muon mới toanh ngược về tới gradient descent, tất cả đều là con cháu của một ý tưởng từ năm 1847 đấy. Vậy cái ý tưởng gốc đó là của ai nhỉ? Của ông này, Augustin Louis Cauchy, một nhà toán học người Pháp. Mà vui ở chỗ, hồi đó làm gì có AI. Cauchy đang đau đầu với toán thiên văn, ngồi tính quỹ đạo của một thiên thể, cả một núi phép tính làm tay. Ông chỉ muốn kiếm một lối đi tắt. Thế là ông viết ra cái ý này: đứng tại một điểm trên hàm số, dò xem hướng nào dốc xuống gắt nhất, bước một bước theo hướng đó, rồi lặp lại. Đúng cái công thức nãy giờ mình theo đuổi, vị trí mới bằng vị trí cũ trừ tốc độ học nhân gradient, lần 180 năm trước để tính một ngôi sao. Mà cũng chính cái dòng đó hôm nay đang dạy cho máy móc biết nhìn, biết nói, biết vẽ. Bạn thấy không, suốt cả hành trình mình đi, thung lũng sương mù, quả bóng lăn dốc, cái la bàn đạo hàm, mấy cái bẫy địa hình, rồi momentum, Adam, tới muon mới toanh, tất cả chỉ là người ta khoác thêm áo mới cho đúng một câu chuyện gốc của Cauchy. Và đây là khoảnh khắc mình muốn bạn nhớ này. Bỏ hết mọi thứ rườm rà đi, cả cái nền móng của trí tuệ nhân tạo, rút lại chỉ còn đúng một dòng này thôi. Nếu bạn thấy nó đẹp, thấy nó đáng để hiểu, thì mình đã làm xong việc của mình rồi. Bạn nhớ nhé, cái nền của gradient trong nay là đại số tuyến tính. Mình có hẳn một video về nó để ngay đây cho bạn coi tiếp. Nhớ đăng ký kênh để đi tiếp với mình ở những tập sau nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.